Giả sử bạn đang xây dựng một hệ thống máy học và bạn đang cố gắng quyết định có nên sử dụng phương pháp đầu cuối hay không. Hãy cùng xem xét một số ưu và nhược điểm của Deep Learning đầu cuối để bạn có thể đưa ra một số hướng dẫn về việc liệu một phương pháp đầu cuối có vẻ hứa hẹn cho ứng dụng của bạn hay không. Dưới đây là một số lợi ích của việc áp dụng phương pháp học đầu cuối. Đầu tiên là phương pháp học đầu cuối thực sự chỉ để cho dữ liệu lên tiếng. Vì vậy, nếu bạn có đủ dữ liệu X, Y, thì bất kể hàm ánh xạ nào từ X đến Y là thích hợp nhất. Nếu bạn huấn luyện một mạng neuron đủ lớn, hy vọng mạng neuron sẽ tìm ra nó. Và bằng cách có một phương pháp máy học thuần túy, mạng neuron của bạn học một đầu vào từ X hoặc Y có thể có khả năng nắm bắt bất kỳ số liệu thống kê nào có trong dữ liệu, thay vì bị buộc phải phản ánh những định kiến của con người. Ví dụ, trong trường hợp nhận dạng giọng nói, các hệ thống giọng nói trước đó có khái niệm âm vị là các đơn vị âm thanh cơ bản như ke, a và te cho từ cat. Và tôi nghĩ rằng âm vị là một tạo tác được tạo ra bởi các nhà ngôn ngữ học con người. Tôi thực sự nghĩ rằng âm vị là một tưởng tượng của các nhà ngôn ngữ học mà là một mô tả hợp lý về ngôn ngữ, nhưng không rõ ràng rằng bạn muốn buộc thuật toán học của mình phải suy nghĩ theo âm vị. Và nếu bạn để thuật toán học của mình học bất kỳ biểu diễn nào nó muốn học, thay vì buộc thuật toán học của bạn sử dụng âm vị làm biểu diễn, thì hiệu suất tổng thể của nó có thể sẽ tốt hơn. Lợi ích thứ hai của Deep Learning đầu cuối là cần ít thành phần được thiết kế thủ công hơn. Và điều này cũng có thể đơn giản hóa quy trình thiết kế của bạn, rằng bạn không cần phải mất nhiều thời gian để thiết kế thủ công các đặc trưng, thiết kế thủ công các biểu diễn trung gian này. Còn những nhược điểm thì sao? Dưới đây là một số nhược điểm. Đầu tiên, nó có thể cần một lượng lớn dữ liệu. Vì vậy, để học trực tiếp ánh xạ X đến Y này, bạn có thể cần rất nhiều dữ liệu của X, Y. Và chúng ta đã thấy trong một video trước một số ví dụ về nơi bạn có thể thu được nhiều dữ liệu cho các nhiệm vụ con. Chẳng hạn như để nhận dạng khuôn mặt, chúng ta có thể tìm thấy rất nhiều dữ liệu để tìm khuôn mặt trong ảnh, cũng như xác định khuôn mặt sau khi bạn tìm thấy khuôn mặt. Nhưng chỉ có ít dữ liệu hơn cho toàn bộ tác vụ đầu cuối. Vì vậy, X, đây là đầu vào của học đầu cuối, và Y là đầu ra. Kết thúc, và vì vậy bạn cần rất nhiều dữ liệu X, Y với cả đầu vào và đầu ra để huấn luyện một số hệ thống này. Và đây cũng là lý do tại sao chúng ta gọi nó là học đầu cuối, bởi vì bạn đang học một ánh xạ trực tiếp từ một đầu của hệ thống đến đầu kia của hệ thống. Nhược điểm khác là nó loại trừ các thành phần được thiết kế thủ công có khả năng hữu ích. Vì vậy, các nhà nghiên cứu máy học có xu hướng nói một cách coi thường về việc thiết kế thủ công mọi thứ. Nhưng nếu bạn không có nhiều dữ liệu, thì thuật toán học của bạn không có nhiều hiểu biết sâu sắc mà nó có thể thu được từ dữ liệu của bạn nếu tập huấn luyện của bạn nhỏ. Và vì vậy, việc thiết kế thủ công một thành phần thực sự có thể là một cách để bạn đưa kiến thức thủ công vào thuật toán. Và đó không phải lúc nào cũng là một điều xấu. Tôi nghĩ về một thuật toán học như có hai nguồn kiến thức chính. Một là dữ liệu và hai là bất cứ thứ gì bạn thiết kế bằng tay. Có thể là các thành phần hoặc đặc trưng hoặc những thứ khác. Và vì vậy, khi bạn có rất nhiều dữ liệu, việc thiết kế thủ công mọi thứ ít quan trọng hơn. Nhưng khi bạn không có nhiều dữ liệu, thì việc có một hệ thống được thiết kế thủ công cẩn thận thực sự có thể cho phép con người đưa nhiều kiến thức về một vấn đề vào một thuật toán. Và điều đó thực sự có thể rất hữu ích. Vì vậy, một trong những nhược điểm của Deep Learning đầu cuối là nó loại trừ các thành phần được thiết kế thủ công có khả năng hữu ích. Và các thành phần được thiết kế thủ công có thể rất hữu ích nếu được thiết kế tốt. Chúng cũng có thể gây hại nếu nó thực sự giới hạn hiệu suất của bạn. Chẳng hạn như nếu bạn buộc một thuật toán phải suy nghĩ theo âm vị, khi có lẽ nó có thể tự mình khám phá ra một biểu diễn tốt hơn. Vì vậy, nó giống như một con dao hai lưỡi có thể gây hại hoặc giúp ích, nhưng nó có xu hướng giúp ích nhiều hơn. Các thành phần được thiết kế thủ công có xu hướng giúp ích nhiều hơn khi bạn đang huấn luyện trên một tập huấn luyện nhỏ. Vì vậy, nếu bạn đang xây dựng một hệ thống máy học mới, và bạn đang cố gắng quyết định có nên sử dụng Deep Learning đầu cuối hay không, tôi nghĩ câu hỏi quan trọng là bạn có đủ dữ liệu để học một hàm có độ phức tạp cần thiết để ánh xạ từ X đến Y không? Tôi không có một định nghĩa chính thức về cụm từ này, độ phức tạp cần thiết, nhưng theo trực giác, nếu bạn đang cố gắng học một hàm từ X đến Y đang xem một hình ảnh như thế này và nhận ra vị trí của xương trong hình ảnh này,
thì có lẽ đây có vẻ như là một vấn đề tương đối đơn giản để xác định xương trong hình ảnh, và có thể bạn không cần nhiều dữ liệu cho tác vụ đó, hoặc cho một bức ảnh của một người. Có lẽ việc tìm khuôn mặt của người đó trong ảnh không có vẻ là một vấn đề khó khăn. Vì vậy, có thể bạn không cần quá nhiều dữ liệu để tìm khuôn mặt của một người, hoặc ít nhất có thể bạn có thể tìm đủ dữ liệu để giải quyết tác vụ đó. Ngược lại, hàm cần thiết để nhìn vào một bàn tay và ánh xạ trực tiếp điều đó đến tuổi của một đứa trẻ. Điều đó có vẻ như là một vấn đề phức tạp hơn nhiều, mà theo trực giác có thể bạn cần nhiều dữ liệu hơn để học nếu bạn áp dụng một phương pháp Deep Learning đầu cuối thuần túy. Vì vậy, hãy để tôi kết thúc video này bằng một ví dụ phức tạp hơn. Bạn có thể biết rằng tôi đã dành thời gian giúp đỡ một công ty lái xe tự động, Drive AI. Vì vậy, tôi thực sự rất hào hứng với việc lái xe tự động. Vậy, làm thế nào để bạn chế tạo một chiếc xe tự lái? Vâng, đây là một điều bạn có thể làm, và đây không phải là một phương pháp Deep Learning đầu cuối. Bạn có thể lấy làm đầu vào một hình ảnh về những gì ở phía trước xe của bạn, có thể là radar, lidar, các bài đọc cảm biến khác nữa, nhưng để đơn giản hóa mô tả, hãy nói rằng bạn chụp ảnh những gì ở phía trước, những gì xung quanh xe của bạn, và sau đó để lái xe của bạn một cách an toàn, bạn cần phải phát hiện những chiếc xe khác và bạn cũng cần phải phát hiện người đi bộ. Tất nhiên, bạn cần phát hiện những thứ khác, nhưng chúng ta sẽ chỉ trình bày một ví dụ đơn giản ở đây. Sau khi tìm ra vị trí của những chiếc xe và người đi bộ khác, bạn cần lập kế hoạch cho lộ trình của riêng mình. Vì vậy, nói cách khác, bạn thấy những chiếc xe khác ở đâu, người đi bộ ở đâu, bạn cần quyết định cách lái xe của mình, đường đi nào để lái xe của bạn trong vài giây tới. Và sau đó, sau khi quyết định rằng bạn sẽ lái xe theo một con đường nhất định, có thể nếu đây là hình ảnh nhìn từ trên xuống của một con đường, và đó là xe của bạn, có thể bạn đã quyết định lái xe theo con đường đó. Đó là đường đi hoặc lộ trình là gì? Thì bạn cần thực hiện điều này bằng cách tạo ra các lệnh lái cũng như tăng tốc và phanh thích hợp. Vì vậy, khi đi từ hình ảnh hoặc đầu vào cảm biến của bạn để phát hiện ô tô và người đi bộ, điều đó có thể được thực hiện khá tốt bằng cách sử dụng Deep Learning. Nhưng sau đó, sau khi tìm ra vị trí của những chiếc xe, và người đi bộ khác sẽ chọn tuyến đường này để chính xác cách bạn muốn di chuyển xe của mình. Thông thường điều đó không được thực hiện bằng Deep Learning. Thay vào đó, điều đó được thực hiện với một phần mềm gọi là lập kế hoạch chuyển động. Và nếu bạn đã từng tham gia một lớp học về robot, bạn sẽ học về lập kế hoạch chuyển động. Và sau đó, sau khi quyết định con đường bạn muốn lái xe của mình, sẽ có một số thuật toán khác. Tôi sẽ nói đó là một thuật toán điều khiển. Sau đó tạo ra quyết định chính xác. Sau đó quyết định chính xác mức độ xoay vô lăng và mức độ đạp ga hoặc đạp phanh. Vì vậy tôi nghĩ ví dụ này minh họa rằng bạn muốn sử dụng máy học hoặc sử dụng Deep Learning để học một số thành phần riêng lẻ. Và khi áp dụng học có giám sát, bạn nên cẩn thận chọn loại ánh xạ XY nào bạn muốn học tùy thuộc vào những tác vụ nào bạn có thể lấy dữ liệu. Và ngược lại, thật thú vị khi nói về một phương pháp Deep Learning đầu cuối thuần túy, nơi bạn nhập một hình ảnh và trực tiếp xuất ra một tay lái. Nhưng với tính khả dụng của dữ liệu và các loại điều chúng ta có thể học với mạng neuron ngày nay, đây thực sự không phải là phương pháp hứa hẹn nhất. Hoặc đây không phải là một phương pháp mà tôi nghĩ rằng các nhóm đã làm việc tốt nhất. Và tôi nghĩ điều này thực sự, phương pháp Deep Learning đầu cuối thuần túy này thực sự ít hứa hẹn hơn các phương pháp phức tạp hơn như thế này, với tính khả dụng của dữ liệu và khả năng đào tạo mạng neuron của chúng ta ngày nay. Vậy là hết về Deep Learning đầu cuối. Đôi khi nó có thể hoạt động rất tốt, nhưng bạn cũng phải lưu ý đến nơi bạn áp dụng Deep Learning đầu cuối. Cuối cùng, xin cảm ơn và chúc mừng bạn đã đi được xa như vậy với tôi. Nếu bạn đã hoàn thành các video của tuần trước và các video của tuần này, thì tôi nghĩ bạn sẽ thông minh hơn nhiều và có chiến lược hơn nhiều.
và có khả năng đưa ra các quyết định ưu tiên tốt hơn nhiều về cách tiến lên trong dự án máy học của bạn, ngay cả khi so sánh với rất nhiều kỹ sư và nhà nghiên cứu máy học mà tôi thấy ở đây tại Silicon Valley. Vì vậy, xin chúc mừng tất cả những gì bạn đã học được cho đến nay, và tôi hy vọng bạn cũng xem các bài tập về nhà của tuần này. Điều này sẽ cho bạn một cơ hội khác để thực hành những ý tưởng này và đảm bảo rằng bạn đang nắm vững chúng.